Vô Thần Tuyệt Cung vốn là hòn đảo vô thần, nhưng lúc này đây lại là nơi quyết chiến của hai đại cao thủ cấp thần, khiến trời nghiêng đất ngửa. Trong lúc Vô Thần Tuyệt Cung vô cùng hoảng loạn, Thiên Hoàng cho người gài hỏa dược dưới thềm chân đảo rồi kích nổ. Thềm đảo phát nổ tạo nên một cơn chấn động, làm nền đảo xuất hiện vô số vết nứt, không ít lầu ốc bị bốc cháy và sụp đổ. Đám môn hạ Vô Thần Tuyệt Cung nhìn thấy cảnh ấy chiến ý mất hết, tranh nhau rời khỏi Vô Thần Tuyệt Cung. Rẻ đâu khi vừa ra tới rìa biển thì biển nước giờ đây đã biến thành biển lửa mù mịt. Thì ra xung quanh đảo đã bị giăng bố lửa xanh ngùn ngụt, người trên đảo muốn ra khỏi đảo ắt sẽ bị thiêu ra tro. Người có thể phóng hỏa trên nước thì chắc ngoài Hỏa Lang môn chủ ra chẳng còn ai khác. Anh ta chính là con cờ đỏ mà Thiên Hoàng cho ra vào phút cuối cùng trong ván cờ của mình. Bẩm Thiên Hoàng, xung quanh đảo đã bị giăng đầy lục hỏa độc môn của Hỏa Lang, có thể cháy suốt 3 ngày 3 đêm, người trên đảo có cánh cũng khó thoát chết là cái chắc. Mọi việc xem như đã chắc thắng, nhưng Thiên Hoàng ngược lại có cảm giác trơ vơ. Chỉ bởi cả đời ông ta hầu như chẳng có ai đáng để ông ta nhìn. Nhưng với hai huynh đệ Quyền Đạo Thần, Vô Danh và Nhiếp Phong thì ông ta nhìn dưới một ánh mắt khác. 5 người này đều là cái thế kỳ tài, đáng tiếc không chịu quy thuận về dưới trướng của ông ta, ngược lại còn trở thành họa căn về sau, trong ván cờ này đành phải tìm cách loại bỏ. Thiên Hoàng dù sao cũng là bậc trọng tài, mắt thấy 5 đại cao thủ sắp bỏ mạng trong ván cờ của mình thì không thể tránh khỏi có cảm giác trơ vơ. Ông ta từ từ mở mắt, nhìn thấy cảnh Vô Thần Tuyệt Cung chìm trong biển lửa mà lòng không khỏi thở dài. Tiếp đó lại nhắm chặt đôi mắt. Ông ta nghĩ, kể từ nay trên thế gian sẽ chẳng còn ai và chuyện gì đáng để ông ở mắt ra nhìn nữa. Giờ đây ông ta chỉ biết vào khoang thuyền ngồi uống rượu một mình, rồi truyền lệnh gọi môn chủ Hỏa Lang của Hỏa Võ môn tới. Hỏa Lang, người mau dẫn 3 đội binh mã tiến vào Vô Thần Tuyệt Cung cứu hết những người ta cài vào trên đó. Thuộc hạ tuân lệnh. Nhưng Vô Thần Tuyệt Cung phạm vi rất rộng, ngoài những người chúng ra cài vào còn có 3 người nhóm Vô Danh, e rằng 3 đội nhân mã là không đủ. Vô Danh, không cần đâu, trẫm ngược lại muốn nhà ngươi đem đầu hắn trở về. Đám người Vô Danh dù sao cũng là người cùng bọn, họ hợp tác đối phó Tuyệt Vô Thần, một câu nói lạnh lùng này của Thiên Hoàng khiến Hỏa Lang bất ngờ vô cùng. Hỏa Lang vốn thuộc loại kẻ sĩ trung nghĩa, trước giờ đối với Vô Danh cũng có mấy phần kính phục nên không khỏi buột miệng nói tiếp. Bệ hạ, chúng ta tại sao phải làm như vậy? Tại sao, đám người Vô Danh cả gan dám xông vào Đông Doanh, hơn nữa bọn họ đều là trụ cột của Trung Nguyên, nếu có thể nhân lúc này mà tiêu diệt họ thì sau này dã tâm của Thiên Hoàng sẽ dễ dàng thực hiện. Đương nhiên, Thiên Hoàng chẳng hề trả lời Hỏa Lang bởi ông ta chẳng cần phải giải thích quyết định của mình với người khác. Hỏa Lang cũng tự biết hỏi ngược lại là đắc tội, anh ta trong lòng thấp thỏm lo sợ. Thiên Hoàng vẫn cứ tiếp tục rót rượu uống, Hỏa Lang nào dám ngẩng đầu lên, chỉ cúi đầu chờ giáng tội. Thiên Hoàng im lặng không nói, ông ta cũng không tỏ ra giận dữ, không mở miệng, không ai có thể biết ông ta đang nghĩ gì, ấy mới là chỗ đáng sợ. Khoang thuyền tĩnh lặng đến nghẹt thở, chỉ có Hỏa Lang thấy tim đập càng lúc càng nhanh. Hỏa Lang, thời gian không còn sớm nữa, ngươi y theo ý trên mà làm đi. Vâng lệnh, thuộc hạ sẽ nhất định lấy công chuộc tội. Hỏa Lang y như được ra khỏi cửa địa ngục, anh ta lật đật xoay người mà đi. Lại nói về chuyện bên trong Từ Diệp Lâm, Vô Danh đẩy hết công lực của mình vào người Phong Vân rồi đẩy 2 người lên mặt đất, còn mình thân bất do kỳ rớt xuống khe đất nứt sâu thăm. Nhìn thấy Vô Danh ở vào thế thập tử nhất sinh, Quỷ Hổ nô bộc trung thành bất chấp nguy hiểm lao xuống ứng cứu. Vô Danh, chúng ta thắng bại chưa phân thì ngươi tuyệt đối không thể chết, Quyền Đạo Thần nói rồi bộc phát quyền kình ra. Quyền kình phá hư không đi xuống trước ngăn chặn thế rơi của Vô Danh. Đồng thời lúc này Quỷ Hổ cũng lao xuống tới, với khinh công siêu phàm đã kéo Vô Danh lên mặt đất. Hê hê, một tuyệt thế cao thủ như ngươi làm sao có thể chết kiểu này, ngươi chỉ xứng chết dưới tay ta thôi. Nô bộc của Vô Danh đã hao tổn nguyên khí, đợi lát nữa giải quyết tay cao thủ kiếm tông này cũng chưa muộn. Và lại hắn đã đem toàn bộ công lực truyền cho 2 tên tiểu tử kia rồi. Được, để ta xem 2 tên tiểu tử này giờ đã trở nên lợi hại ra sao. Chỉ thấy Bộ Kinh Vân sau khi nhận được 4 phần công lực của Vô Danh thì đứng sừng sững, nội lực của Vạn Kiếm Quy Tông đã chế ngự hết các vết thương trên người anh ta. Hơn nữa, với chân khí sung mãn, cơ thịt toàn thân cũng không ngừng căng lên, kỳ lân tí cũng đỏ rực, cả người anh ta như một cây cung đang được kéo căng xúc thế đợi phát. Ánh mắt của anh ta rắn như sắt thép, bởi vì anh ta biết Vô Danh đã đem nội lực cả đời truyền cho cuộc chiến này, anh ta buộc phải dốc hết sức, không được phụ lòng kỳ vọng của Vô Danh, không thắng thì không thể trở về. Hảo tiểu tử, lâm trận được Vô Danh vội vã đẩy dồn công lực cho mà vẫn như không hề có chuyện gì, đúng là tư chất cực tốt. Ánh mắt nó hiện giờ chứa đầy chiến ý, tuyệt đối không thể coi thường. Đang lúc suy tính, một trận gió lạnh tê buốt từ sau lưng ập tới. Tiểu tử này sau khi được truyền công lực cũng y như một người khác, âm hàn bất định, tựa thực tựa hư. Không sai, Nhiếp Phong từ khi được Vô Danh truyền công thì người như gió, đao như tuyết,
người đao gió tuyết hòa trộn thành trận bão tuyết. Mắt thấy phong vân như thoát thai hoàn cốt, Quyền đạo thần chiến ý càng cuồng thăng, ngầm vận hết công lực toàn thân lên. Hay, cả bốn đứa ngươi liên thủ ta cũng chẳng coi ra gì, giá gì chỉ là hai đứa, mau lên chịu chết đi. Quyền đạo thần đang lúc cười ngạo nghễ, bão tuyết cuồng phong cuốn tới sau lưng. Cước nhanh lắm, nhanh như cắt. Quyền đạo thần tung quyền đỡ lấy, nhưng vừa đỡ xong thì không thấy Nhiếp Phong đâu. Một cao thủ đỉnh cao như Quyền đạo thần càng kích khởi bộc phát ma tính trong người Nhiếp Phong, đao thế phát ra hàn khí lạnh thấu xương, cứ như sóng chiều chém xả vào Quyền đạo thần. Không hổ danh là quyền đạo cao thủ thần kính bách chiến, quyền ảnh tung ra nhanh như chớp, dù rằng đao thế có như sóng chiều cũng khó lòng phá được quyền thế này. Chém liên tiếp cả trăm đao, Nhiếp Phong vẫn chưa thể làm gì được đối thủ, tức thời biến chiêu tấn công hạ bàn. Nhưng Quyền đạo thần toàn lực phòng thủ, Nhiếp Phong làm sao có cơ hội. Ngược lại còn bị thoái cước của Quyền đạo thần đá trúng. Ô, Nhiếp Phong sau khi công lực kịch tăng thì tình hiếu thắng cũng tăng hơn trước, chỉ công mà không phòng thủ, cứ tiếp tục như vậy sẽ chẳng chiến đấu được lâu dài. Nhiếp Phong tấn công đã lâu mà không hạ được, vậy thì tại sao không nhằm Bách Hội Trung Phủ mà tấn vào. Vô Danh bên cạnh đã tìm ra được chỗ nhược trong lối tấn công của Quyền đạo thần, Nhiếp Phong liền phối hợp y như lời Vô Danh nói. Quả nhiên như Vô Danh dự đoán, Quyền đạo thần lập tức trúng chiêu. Thừa thắng xông lên, mau liên hoàn tấn công vào Thái Dương, Khúc Chỉ, Kỳ Môn, Cự Quan, Nhật Nguyệt, Trung Cực. Vô Danh tiếp tục xuất môn chỉ điểm, Nhiếp Phong cứ y theo lời mà đánh. Cước phóng vù vù nhanh đến vô ảnh. Quyền đạo thần thế trận rối loạn, liên tục trúng chiêu, phối hợp với sự chỉ điểm của Vô Danh, Nhiếp Phong giờ đây như hổ mọc thêm cánh. Luận về khinh công, quỷ hổ vốn đã thuộc hàng cao thủ hiếm có, nhưng nhìn thấy thân hình và cước pháp của Nhiếp Phong lúc này trong lòng ông cũng ngầm nể phục. Nhiếp Phong cước dù nhanh nhưng gặp phải quyền kình bá đạo của Quyền đạo thần thì cũng chịu. Còn Quyền đạo thần thì không ngừng chú ý đến đường cước của anh ta. Đáng tiếc, tuy thực tình cước nhanh đến nỗi khó nắm bắt được, nhưng quyền kình tựa như đang suy ngẫm. Đương nhiên xuất cước nhanh hao lực cũng nhanh, Quyền đạo thần nhắm ngay lúc chân khí Nhiếp Phong hơi ngưng trệ tung ra một quyền mà ông xúc thế đã lâu. Quyền kình tức thì đập vỡ đao hàn, mưa tuyết rải đầy trời nhìn hoa cả mắt. Quyền thế bá đạo còn đẩy Nhiếp Phong đến ngũ tạng lộn ngược. Nhiếp Phong tấn công mãi là không nên, cậu phải dùng khinh công lưu lại hồi khí cùng Bộ Kinh Vân liên thủ thì mới có hy vọng. Tuy vậy Nhiếp Phong càng đấu càng hăng, chẳng đếm xỉa đến lời Vô Danh, đao cắm xuống đất lại được rút lên tấn công tiếp. Tiểu tử ngươi dũng mãnh lắm, được, ta chiều ý ngươi. Tuyết ẩm chém xuống nửa chừng thì dừng lại, thì ra là bị luồng chân khí hùng hậu của Quyền đạo thần kiềm chế. Hổ khẩu ngón giữa và ngón cái đau đớn vô cùng, đao xem chừng muốn rớt ra. Quyền đạo thần tung tiếp một cước, cước này không nhẹ, Nhiếp Phong choáng váng văng ra xa. Đánh trúng được một chiêu, Quyền đạo thần tiếp tục xuất kích. Quyền sát vô lượng trong quyền sát hư không được Quyền đạo thần nắm chặt hai tay đánh bổ xuống. Quyền kình như sấm sét giáng xuống, Nhiếp Phong như con cá chép lộn người tránh được. Tiếp đó đột nhiên xoay gấp vây quanh Quyền đạo thần. Càng xoay càng nhanh, trong chớp mắt đã hóa thành một luồng gió xoáy. Quyền đạo thần ở chính giữa bị gió cuốn đẩy tung lên. Quyền đạo thần trong lòng biết có điều bất ổn, nội lực vội thổ ra ghi người xuống. Vừa trụ vững người, tuyết ẩm đao thế như rời non lấp bể đã ập tới, Quyền đạo thần chỉ còn cách giơ tay chống đỡ. Trong lúc Nhiếp Phong không ngừng xoay chuyển, dòng khí hàn cũng theo gió mà sinh ra. Luồng khí cực hàn này dần dần lan tỏa đến chỗ của hai chủ bộc Vô Danh, càng lúc càng lan rộng ra bốn phía. Phạm vi 10 trượng trong phút chốc đã bị hàn khí bao trùm, lúc này có một bóng người đột nhiên ở trong bụi cây lao ra, người đó chính là Phá Quân. Hai bên đã đấu đến lúc sức căng lực kiệt, tất cả sẽ cùng bại cùng bị thương, nơi này càng lúc càng nguy hiểm, mau rời khỏi thì hay hơn. Chủ nhân xem Bộ Kinh Vân cậu ta. Xung quanh tuy không ngừng kết sương mù nhưng đối với Bộ Kinh Vân chẳng hề có ảnh hưởng gì, bởi vì toàn thân anh ta đang phát ra một luồng hơi nóng hừng hực. Thì ra anh ta đã hòa trộn công lực được truyền nạp và công lực bản thân thành một, công lực cũng không ngừng tăng cường. Hơi nóng mà anh ra tỏa ra cũng làm công lực tăng nhanh, tạo ra hơi nóng này lan ra tới chỗ của Vô Danh và Quỷ Hổ. Nó đẩy lùi hàn khí đang bao trùm hai người kia, kịp thời bảo vệ họ. Tới tận lúc này hai chủ bộc Vô Danh mới nhìn được rõ Bộ Kinh Vân, khắp người Bộ Kinh Vân tỏa ra khí đen trông như thứ khí bốc lên từ lửa địa ngục. Xem ra Kinh Vân đang dồn hết công lực vào giữa hai tay và kiếm, tựa như muốn đánh một đòn chí mạng. Kinh Vân nãy giờ đứng yên bất động không gấp gáp mà ngầm vận chân khí lan khắp toàn thân, tin rằng cậu ta lần này ra tay ắt sẽ có một chiêu kinh thế. Quả nhiên Vô Danh nói chưa dứt lời, Kinh Vân đã hét lên một tiếng, dưới chân thổ kình người như ngựa sốt dây cương cầm kiếm xông tới. Thế tới dũng mãnh như sấm sét, thậm chí cả tường băng do Nhiếp Phong tạo ra cũng bị phá vỡ dễ dàng. Nhiếp Phong đang gân cốt rã rời, thoáng thấy cảnh này bất giác tinh thần phấn chấn cùng lao lên phối hợp.
Chỉ thấy những luồng hàn khí chuyển động tùy theo tâm ý của Nhiếp Phong, một luồng đại hàn khí che qua đầu Bộ Kinh Vân. Hàn khí ngưng tụ vào một điểm càng lúc càng lạnh, đạt tới điểm đóng băng, Quyền Đạo Thần vội vàng vận chân khí chạy khắp toàn thân không để máu huyết ngưng tụ. Cả hai cùng hét lớn quyết chí tung ra đòn cuối cùng. Hàn khí đông lại thành một thanh băng đao mở đường cho Bộ Kinh Vân, còn Quyền Đạo Thần thì bị lớp băng dày đóng xung quanh. Nhưng cường địch ở trước mặt Quyền Đạo Thần nào cam tâm chịu ngồi chờ chết. Ông ta là quyền thần, chiến thần, ông ta thề chiến đấu đến chiêu cuối cùng, thế rồi công lực toàn thân tụ vào hai nắm quyền giáng cho khối băng võ tung, tiếp đến xông lên. Nắm quyền vung múa trái phải, quyền kình đủ sức khai sơn phá thạch, thanh băng đao khổng lồ chạm nắm quyền lập tức vỡ nát, quyền sát hư không 10 thành công lực. Tiểu tử ngươi chết đi. Nhưng cùng lúc với băng đao bị phá một đám lửa nóng từ băng phụt ra. Quyền Đạo Thần nãy giờ chiến đấu trong băng hàn cực độ, nắm quyền sớm đã bị phỏng lạnh, nếu lúc này đem ngâm trong nước ấm cũng đủ biến thành thịt chín ngay tức khắc. Huống chi lần này bàn tay lại đám bổ vào lửa hừng hực từ cánh tay Kỳ Lân, mặc cho ông ta là quyền thủ cây thế, nắm quyền sẽ lập tức biến thành than đen. Tuyệt thế hảo kiếm của Bộ Kinh Vân đã làm vỡ vụn nắm tay cháy khét của Quyền Đạo Thần, hai luồng nội lực hùng hậu chạm nhau tạo tiếng nổ đinh tai. Chấn lực và kình lực tỏa ra bốn phía hất văng nhưng người đang có mặt ra xa. Khói bụi dần tan đi, hình ảnh Quyền Đạo Thần lờ mờ hiện ra, trận kịch chiến qua đi Quyền Đạo Thần vẫn còn tự đứng dậy được. Nhưng mặt ông ta méo mó không ra hình người, bởi lẽ cộng với nỗi đau thể xác là nỗi nhục đến thấu xương. Đám tiểu tử đáng sợ thật, thật không ngờ ta lại bại dưới tay hai đứa ngươi, ta đây bại không cam tâm. Sau cú chạm của Phong Vân và Quyền Đạo Thần vô danh cũng bị chấn văng ra khỏi Tử Diệp Lâm rơi xuống một nơi thật xa. Vừa rơi xuống đất lập tức có hai quỷ xoa la lao tới, ông lập tức tự vệ. Vô danh tuy công lực đã truyền hết cho Phong Vân, cộng với thương tích đầy người nhưng võ công thượng thừa của ông vẫn có thể dùng để tự vệ. Vô danh không cần khẩn trương, bọn ta không có ác ý. Người tới là chủ quản quỷ xoa la. Tôi lần này tới đây cứu ông khỏi vô thần tuyệt cung. Ô, tại sao ông lại cứu ta? Dưới chân hòn đảo này đã bị hỏa dược hủy hoại, không bao lâu nữa nó sẽ biết mất. Ông từng chừa cho tôi một con đường sống, hôm nay tôi cũng chừa cho ông một con đường sống. Nhưng ông làm vậy không sợ bất chung với Tuyệt Vô Thần sao? Hê, để tận trung tôi đã sớm có dự tính chôn thân xuống biển sâu cùng với hòn đảo này, nhưng tôi muốn trước khi chết trả món nợ ông đã không giết tôi. Vô danh, đừng nghĩ nhiều nữa, ông đã thương tích tới mức này tôi chẳng cần phải gạt ông, hai người mau dìu Vô danh theo ta. Không được đi. Chính ngay lúc này một hỏa nhân bỗng xuất hiện từ phía sau. Hai quỷ xoa la tức thì bị thiêu cháy mà chết. Kẻ nào? Không có câu trả lời, lửa xanh từ từ tản ra, người đằng sau mặt nạ chính là Hỏa Lang. Hỏa Lang là Thiên Hoàng phái anh tới giết ra. Không sai, người quả nhiên liệu việc như thần, ta tới đây là phụng mệnh đem đầu ngươi về. Không ngờ Thiên Hoàng cũng mang dã tâm lang sói như Tuyệt Vô Thần. Vô danh, ta phụng mệnh hành sự, đừng trách ta. Ở bên này Bộ Kinh vẫn đứng ở tuyến đầu, người như diều đứt dây bị văng đi còn xa hơn. Nhưng Bộ Kinh Vân vận kình người đáp nhẹ xuống đất. Có thể dễ dàng ghi giữ người khỏi văng đi tiếp, đủ thấy nội lực của anh ta rất dồi dào, còn Nhiếp Phong lúc này đã kiệt sức nên không thể làm chủ được bản thân. Thấy vậy Bộ Kinh Vân nhẹ nhàng nhảy một cái đã lên cao khoảng 10 trượng, kịp thời tiếp lấy Nhiếp Phong, rồi an toàn đưa anh ta xuống mặt đất. Nhiếp Phong đấu với Quyền Đạo Thần sớm đã tiêu hao hết công lực, cộng thêm cơn chấn động vừa rồi nội thương càng thêm nghiêm trọng, Nhiếp Phong thổ huyết đầm đìa. Phong, lập tức chấn định tâm mạch, hồi nguyên dưỡng khí, chúng ta còn phải cứu người và mau chóng rời khỏi đây. Bộ Kinh Vân vẫn có thể giữ được sự bình tĩnh cao độ, tức thời ngồi xếp bằng điều khí, một luồng khí đen tỏa ra khắp người. Đang lúc toàn tâm định thần bỗng thấy có người lao nhanh tới gần chỗ hai người. Hai người lập tức bị đả thương, người tới là cao thủ. Người tới ra tay cực nhanh, cả Nhiếp Phong cũng tránh không kịp. Bộ Kinh Vân lúc ngã người xuống đất thấy trên ngực bị cào xước mấy đường, đồng thời thấy cả Nhiếp Phong cũng bị thương tích. Đệ không sao chứ, binh khí có độc. Loại binh khí tấn công hai người họ là cương trảo tầm kịch độc, nhưng khó ai ngờ là người sử dụng loại vũ khí độc đó là kẻ luôn tự phụ là nhất đại bá chủ, Tuyệt Vô Thần. Là ngươi. Việc Tuyệt Vô Thần đánh lén cũng khiến Bộ Kinh Vân cảm thấy kinh ngạc, nhưng Tuyệt Vô Thần lúc này không còn chút gì là khí khái của bá giả. Bộ Kinh Vân ngấm ngầm vận khí ngự độc nén giả vờ kéo dài thời gian. Không ngờ Tuyệt Vô Thần lại là người bỉ ổi như vậy. Có biết bao kẻ bá vương mà vẫn có thủ đoạn bỉ ổi, những việc làm của ta không phải là bỉ ổi mà là trí tuệ của bá vương. Đang lúc nói chuyện bốn phía xung quanh đã bị quỷ xoa la bao vây. Lúc này độc đã phát tác khiến Nhiếp Phong la lên đau đớn. Độc này lan quá nhanh, phải trục độc cho Phong sư đệ. Bộ Kinh Vân đưa Tuyệt Thế Hảo kiếm lên người Nhiếp Phong. Thanh Tuyệt Thế Hảo kiếm đó có khả năng hấp nạp, nó muốn hút bỏ độc,
ra tay thôi, hai đứa ngươi nạp mạng đi. Bộ Kinh Vân không hề có phản ứng gì. Bạc một tiếng cán chảo đã bị Bộ Kinh Vân giữ chặt lấy, Tuyệt Vô Thần có ấn mạnh cũng không thể đè thêm. Sao nội lực của hắn mạnh thế? Cán chảo không chịu nổi hai luồng tuyệt thế kình lực gãy nát ngay lập tức. Bộ Kinh Vân đem 4 phần công lực của Vô Danh truyền cho dung hợp với nội lực bản thân khiến Tuyệt Vô Thần đành phải thoái lui. Chỉ vừa thoái lui đám quỷ xoa la tức thì xông lên, bất ngờ một nhánh cây lao ra như tên bắn, tiếp đó còn có một tiếng long ngâm như sấm rền. Ta tới đây. Sau tiếng long ngâm hai bóng người đã nhảy tới cản ngay trước mặt Bộ Kinh Vân, hai người đó là Long Vương và Phụng Vũ. Bộ Kinh Vân rút tuyệt thế hảo kiếm ra khỏi Nhiếp Phong, còn mình thì phải làm cho độc tán ra. Họ thoát ra rồi. Cứ giao cho ta và Phụng Vũ. Bộ Kinh Vân tranh thủ thời gian để điều khí. Hai nô bộc của Vô Danh sao lại thoát ra được? Đang lúc Tuyệt Vô Thần dò đoán thì hai bóng người khác lại tới. Lần này là Nhan Doanh và Hoàng đế. Nhìn thấy vậy Tuyệt Vô Thần không khỏi bị kích động. Tiện nhân, mi thả chúng ra hả? Vô Thần, tôi tuy phận nữ lưu cũng không thể trơ mắt ngồi nhìn, Nhiếp Phong nó là con tôi, làm sao tôi có thể thấy chết không cứu? Thì ra Nhiếp Phong là con của bà ta. Nhan Doanh mi vì tên tiểu tử này mà phản ta. Tôi xin ông tha cho họ một con đường sống, tôi cam chịu bất cứ sự trừng phạt nào của ông. Nhảm nhí, dù người là người ta yêu nhất cũng phải chết. Vô Thần, tôi xin ông. Tất cả đến quá nhanh, Long Vương Phụng Vũ cũng không kịp ngăn cản, sát quyền của Tuyệt Vô Thần đã trở sẵn quyết đưa Nhan Doanh vào tử địa. Chính ngay lúc này Nhiếp Phong đột nhiên mở mắt, anh ta như một ngọn gió lao đi. Bất ngờ một bóng tức còn nhanh hơn Long Vương Phụng Vũ, thậm chí hơn cả Tuyệt Vô Thần đã tới. Mắt thấy con ra tay tương cứu Nhan Doanh, nước mắt tức thời tuôn ra như mưa. Đệ ấy có vẻ đã nhận ra Nhan Doanh. Chúng cước Tuyệt Vô Thần gầm lên như con thú bị thương, tiểu tử, người chán sống rồi. Nhiếp Phong tuy nhanh nhưng cước kình đã rất yếu, Tuyệt Vô Thần liền lách người sang một bên tung vòng quyền ra sau đánh chúng. Vừa ngã ra đất Nhiếp Phong tức thì đứng dậy. Phong nhi, con đã thương tích trầm trọng, đừng lo cho mẹ, hãy rời khỏi đây. Nhiếp Phong không trả lời, tay nắm chặt tuyết ẩm đao. Hôm nay ta sẽ cho hai mẹ con ngươi được ở bên nhau. Chính lúc Tuyệt Vô Thần lao tới thì một cơn đau dữ dội dậy lên ở tim, hắn ta buộc lòng dừng bước, tiếp đó vận khí giàn cơn đau. Ta đã trúng độc. Không sai, ông đã trúng độc. Tuyệt Vô Thần nhìn về hướng phát ra tiếng nói, thì ra kẻ tới là trường tử đắc lực của mình Tuyệt Tâm. Là mày hạ độc. Vô Thần, chẳng trách tôi, chỉ vì cứu Phong Nhi mà để Tâm Nhi sai khiến, tất cả đều do tình thế. Không phải tôi, là người ông yêu nhất. Tất cả đều do mi hả? Nếu không lợi dụng bà ta làm sao bỏ độc được ông? Thì ra Tuyệt Tâm biết cha mình thích uống trà nên buộc Nhan Doanh phải bỏ độc vào trà. Tuyệt Tâm tính toán đúng một ngày trong khi Tuyệt Vô Thần đối phó với cường địch thì độc bộc phát. Tam Nhật Đoạn Trường là kỳ dược độc của ẩn nhẫn. Thuốc này muốn có chẳng khó, vì hôm nay tôi được lệnh san bằng Vô Thần tuyệt cung và giết ông. Nghe xong câu trả lời Tuyệt Vô Thần bỗng có cảm giác sợ hãi dậy lên trong lòng. Sao mày lại đối xử với tao như vậy? Tuyệt Tâm hé nụ cười tàn khốc, vì tôi là con ông nên mới giống ông. Ông còn nhớ lúc ở Trung Nguyên, vì quyền lực ông chẳng tiếc hy sinh tôi không? Giờ đây tôi chỉ là đem cái di truyền của ông phát dương quang đại mà thôi. Thật đúng là ông trời có mắt. Đại nghịch bất đạo, để lão phu đích thân giết chết đứa con bất hiếu như mày. Tuyệt Vô Thần dù trúng độc mà vẫn có được sức mạnh phản kháng như vậy vượt ngoài dự liệu của Tuyệt Tâm. Tuyệt Tâm vội né tránh, nhưng điều Tuyệt Tâm không ngờ là mục đích tấn công của Tuyệt Vô Thần là để bỏ chạy. Đợi ta giải độc rồi sẽ tìm các ngươi. Tuyệt Vô Thần, ngươi đã tuyệt giao với Thiên Hoàng, kết cục của kẻ đối đầu với Thiên Hoàng chỉ có chết. Trước mặt Tuyệt Vô Thần lại là một đám Hoan Thánh Nhất Tâm, mặt mũi giống hệt nhau, đằng sau lưng đám sư tăng này là một người vạm vỡ, người này là sư đệ của Hoàn Thánh Nhất Tâm tên là Cự Nhị Lang. Đây chính là đoan ảnh phân thân của Hoan Thánh Nhất Tâm, đây toàn là ảo ảnh. Tuyệt Vô Thần hét to lên rồi tung quyền đánh, kẻ cản đường ta chỉ có chết. Quả nhiên chỗ quyền kình đi qua ảo ảnh đều tan biến hết, nhưng Cự Nhị Lang đứng phía sau xem tưởng nặng nề nhưng thân hình linh lợi vô cùng. Hắn phóng người lên toàn lực xuất chiêu. Tuyệt Vô Thần, người nếm thử tuyệt chiêu của ta đi, Phích Lịch Hoàng Lôi. Cước quán kinh lực ập tới như lôi điện, Tuyệt Vô Thần buộc lòng đưa quyền lên đỡ lấy. Tuyệt Vô Thần vốn đã thương tích đầy người, thân lại trúng kỵ độc, sức chiến đấu giảm đi rất nhiều nên bị Cự Nhị Lang đạp cho lún sập xuống đất. Cước này tuy lợi hại nhưng càng lợi hại hơn chính là Hoàn Thánh Nhất Tâm, chưởng của ông ta lẳng lặng đấm mạnh vào ngay ngực Tuyệt Vô Thần. Một chưởng này được đổ dồn cả 10 thành công lực hung mãnh vô cùng, đập dập lục phủ ngũ tạng của Tuyệt Vô Thần. Máu từ cổ họng y ọc tràn ra ngoài, thân hình văng đi. Trong lúc thân bất do kỷ văng bắn đi, có một người lao tới. Tuyệt Tâm, ngươi dám?
kẻ ở trên có chết thì kẻ ở dưới mới cất đầu lên được, đừng trách tôi. Bốp một tiếng nhìn lại chỉ thấy Tuyệt Tâm vỗ hai chưởng đập vỡ đầu Tuyệt Vô Thần, đúng là Tuyệt Tâm ra tay chẳng chút bận tâm. Tuyệt Vô Thần tin chắc cũng phải có ngày bỏ mạng nơi xa trường, nhưng hắn sẽ chẳng bao giờ ngờ rằng hắn suốt đời anh minh lại chết trên tay đứa con ruột của mình. Trên trời bỗng có một vì sao băng, nhưng bỗng có một vì sao khác sáng rực lên. Thiên Hoàng, ánh mắt của ông ta lại mở ra, vì có một thứ ông ta phải nhìn, thứ đó chẳng phải là Hỏa Lang, mà là đầu của người mà Hỏa Lang vừa mới đem về từ Vô Thần Tuyệt Cung, Vô Danh. Chỉ còn lại Phong Vân và Hoàng đế Trung Thổ, giờ thì chúng sẽ khó thoát khỏi Tuyệt Tâm. Lúc này Tuyệt Tâm đang dọn dẹp tàn cuộc tại Vô Thần Tuyệt Cung. Long Vương là cái tên đầu tiên. Sau cú va chạm, cổ tay của Long Vương bị bẻ gãy ngược, chẳng chịu nổi một đòn. Thừa thế Tuyệt Tâm ném Long Vương xuống đất. Người có khả năng phi thường chỉ trong một chiêu áp đảo được Long Vương chính là Tuyệt Tâm. Có phải Long Vương do bị cầm tù quá lâu nên mới không chịu nổi một đòn như vậy? Sự thật không phải như vậy, mà là Tuyệt Tâm từ trước tới giờ luôn che giấu thực lực bản thân. Anh ta sớm sinh lòng phản trắc, nhưng biết rõ cha mình kỳ tài nên chỉ phô ra một nửa thực lực, giờ đây anh ta mới trổ ra hết mức. Đừng hòng chạy. Hê, người đàn bà của Tuyệt Vô Thần đẹp quá. Nhiếp Phong cuối cùng đã ngất xỉu, Bộ Kinh Vân tiếp tục trục độc, chỉ còn lại Phụng Vũ và Hoàng đế Liệu Hia, người họ có chống trả nổi. Sự tính toán của Thiên Hoàng cùng với sức mạnh của Tuyệt Tâm đủ để hoàn thành nhiệm vụ sát tuyệt. Ông ta đột nhiên cười lớn đầy thỏa mãn. Bệ hạ, ngày một tay chống trời sắp đến. Không, giờ đây kế hoạch của ta mới thực sự bắt đầu. Đang lúc đông doanh sát khí ngút trời thì ở một nơi băng giá bên trong địa phận Thần Châu, ở nơi băng giá này có một căn nhà nhỏ cũ kỹ, bên trong nhà có một người đang tập trung luyện công. Người này đã lâu chưa xuất hiện, đó là Đoạn Lãng. Tuyệt Tâm từng dẫn đám quỷ Xoa La đi bắt các cao thủ Trung Nguyên, Đoạn Lãng là người duy nhất trốn thoát. Thật ra Đoạn Lãng lúc đó cảm thấy võ lâm quá hỗn loạn, bèn tìm một nơi vắng vẻ để luyện tập Đoạn Mạch kiếm khí. Vì khi luyện Đoạn Mạch kiếm khí trên cơ sở phối hợp với Nhật Thực kiếm pháp thì toàn thân sẽ nóng như lửa, nên Đoạn Lãng mới ở nơi băng giá này để trục trừ sức nóng do luyện công. Đoạn Lãng từ nhỏ đã chứng kiến sự quan trọng của sức mạnh, lúc này anh ta đã luyện gần xong Đoạn Mạch kiếm khí. Một ngày kia có một đám người kéo tới như họp chợ, Đoạn Lãng vẻ mặt kinh ngạc, đó là một đám người bán hàng rong. Đám người này bán đủ loại đồ ăn vặt của các miền, đủ biết là đến từ Đại Giang Nam Bắc, kỳ lạ là đám người này không hề để lại dấu chân trên tuyết. Đáng kinh ngạc hơn là gánh hàng của họ nặng hơn 100 cân, chỉ với công phu như vậy gánh 100 cân ma khi đi không để lại dấu chân cũng đủ để liệt vào hàng cao thủ ở Trung Nguyên, vậy mà ở đây có hẳn một đám người. Nhìn kỹ hơn thì có một người từng gặp qua, Đoạn Lãng nhớ ra đã gặp người này ở Thiên Ân Thành. Đoạn Lãng tiếp tục nhìn kỹ đám người đó thấy còn có nhiều điều kỳ lạ. Trong đó có một người bán thịt chó treo đầu người, mà ba cái đầu người ấy lại là ba cao thủ mà Đoạn Lãng quen biết, Ngạo Thiên, Kiếm Bẩn và Kiếm Ma. Ngay lúc ấy một người từ trong bước ra, nhìn người này chẳng ai có thể biết được là nam hay nữ. Đoạn Lãng tay nắm chặt kiếm, các ngươi từ đâu tới? Bọn ta chỉ muốn mượn cái đầu ngươi thôi. Lời này vừa xuất ra Đoạn Lãng lập tức rút kiếm. Ngươi xem ngươi có chắc thắng được ta không? Quả vậy, Đoạn Lãng không thể thắng được mười mấy cao thủ này, bỗng nhiên cả người của Đoạn Lãng rung lên. Thì ra người đó đang đưa ánh mắt đầy tình ý nhìn chằm chằm vào người anh ta, người này có giọng điệu khiến người ta nổi da gà. Để ngươi là một tuấn nam ta cho ngươi sự lựa chọn. Để ta xem ngươi định giở trò gì. Nếu ngươi thua phải đi theo ta 1 năm, nếu ngươi thắng ngươi sẽ thoát chết. Đoạn Lãng không khỏi bàng hoàng vì những lời ngông cuồng này. Ngươi được đi cùng chủ ta là ngươi đã tu được mấy kiếp. Cách cược vô cùng đơn giản, ngươi chỉ cần đoán xem ta rốt cuộc là nam hay nữ. Đoạn Lãng mỉm cười, bởi vì người trước mặt quá cổ quái, trong lòng anh ta cũng rất muốn biết rốt cuộc hắn là nam hay nữ. To be continued.